Pin vô còn nhiều. Pin vô. Pin. Tắt lại cái. Tắt đi. Bước đầu tiên là anh em làm cái này nhé. Mọi người để ý nhá, bắt đầu nó làm đi nhá. Cái này có là Hải à? Sau khi nó làm xong này em sẽ yêu cầu làm đúng theo thao tác của nó như thế này đấy. Này em sẽ lại bắt đầu dỡ hết ra đấy. Lúc một đấy em ạ. Bao nhiêu? Rồi thì cứ làm lại đấy, chúng anh yêu cầu bảo làm lại. Thắng lên đây là bay khẩu điều rồi. T à? Chỗ này cơ. Khẩu giấy 465 nhá. Trong bánh. Vô đây. Em đứng sát nó để em dịch luôn nhé. Đòi kích thước vậy. Những cái kích cỡ cái này anh vẫn biết rồi. Cỡ này thì nó có 4 bộ. Có 4 bộ nữa cả. Đấy. Cắt xong là phải tháo 4 bộ.
Mọi người ghi này bằng giấy bút nhé, để em quay cái phần này làm tài liệu. Đây là nó đang hướng dẫn mình từ đầu đấy. Cái này nó gọi là cái dưỡng hả em? Đúng không? Mình có thể ghi là cái thước của cái thanh gì đó chẳng hạn. Còn nó tiếng Trung Quốc nó gọi là mô. Mình là người Việt cứ theo cách của người Việt đâu đấy. Dưỡng được, mình gọi dưỡng của một kích thước nào đấy. Để nó qua lấy kiếp trước thì trong hộp đồ rồi. Em bảo bạn ấy làm hết sức bình thường nhé, cứ làm bình tĩnh thôi. 啊，全都要慢慢做的，慢慢做的，不要急的。最要慢慢做。Rơi à? Ai hỗ trợ nhặt cho nó con vít.
Ra pháo rồi. Đơn giản như vậy. Nhặt lại đi em ơi, nhặt lại. Rồi ạ. Hả? Tám.
种轮子一定要压在这种轮子上面哦。这上面跟下面一定要挨着。Bên trên và bên dưới của nó sẽ phải kín. Chậm. Chậm một cái dao vào đây chưa? Đấy, phải dao.